Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý vị tác phẩm Mẹ tự hào vì con là một người bình thường. Đây là một câu chuyện rất bình dị nhưng thấm đẫm tình cảm của người mẹ, của tác giả Nguyễn Ngọc Minh. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Mấy hôm nay, lúc tôi đang rửa bát, cứ thấy thằng lớn mom mem đứng cạnh, nhìn mẹ ra chiều bối rối. Có hôm nó hỏi, mẹ có việc gì cho con làm không? Tôi bảo nó đi lau nhà, thế là nó ngoan ngoãn chạy đi ngay. Mấy hôm liền như vậy, tôi không hiểu vì lý do gì mà nó không chạy ra chỗ khác chơi như mọi ngày. Tôi bảo nó, con ra chỗ khác chơi cho mẹ rửa bát. Nhưng nó cứ lẩn quẩn ở bên cạnh, rồi nó nói, con không biết tại sao mà khi con thấy mẹ rửa bát, con cứ thấy làm sao ấy. Tôi hỏi, con thấy làm sao là làm sao? Nó nói, con không biết nữa, nhưng con thấy lúc bố với con, với em không làm gì cả, mà mẹ lại phải nấu cơm, rửa bát, con cứ thấy làm sao ấy. Giả sử nó về nhà và khoe với tôi, con được giải nhất quốc gia rồi, chắc tôi cũng không cảm thấy tự hào và vui mừng đến vậy. Sự áy náy không nỡ đó của nó cho thấy nó đã có khả năng để trở thành một con người bình thường. Một con người nhìn thấy người khác lao động, phục vụ mình mà biết áy náy và mong muốn được chia sẻ, giúp đỡ, dấu hiệu cho thấy nó đã biết nhìn rộng hơn bản thân mình. Con trai chẳng có gì tài năng đặc biệt, ngoài chút đam mê về thể thao và khoa học. Người nó cò dí, tính lại hay xấu hổ, không bao giờ thích thể hiện bản thân trước đám đông. Ăn nói thì lý nhí, học hành cũng rất đổi bình thường, chưa từng được giải gì trên đời ngoài một lần ăn may được trao giải võ thuật của câu lạc bộ Taekwondo. Nhưng tôi vô cùng tự hào vì con biết nhường nhịn, chan hòa với các bạn, biết cẩn thận gieo từng hạt đậu trên cái chậu nhỏ và vui mừng khi nhìn thấy chúng lớn lên, biết chăm sóc mấy em cây ngoài ban công, biết chơi với em cún bông nhà hàng xóm, biết nhận ra khi nào mẹ ốm, mẹ mệt, mẹ buồn, biết nấu cơm và trông em lúc mẹ vắng nhà, biết gấp và phơi quần áo, biết tự giác làm bài tập không cần ai nhắc nhở, biết chào hỏi, cảm ơn và xin lỗi. Suốt 10 năm cố gắng để không dạy con bất cứ điều gì to tát, ngoài những thứ nhỏ bé bình thường, tôi đã nhìn thấy cái mầm sống lương thiện hòa ái trong con đang lớn lên từng ngày. Và tôi rất tự hào về điều đó. Tôi không kỳ vọng con có nhiều thành tích, thi đỗ trường nọ trường kia, cũng không đặt mục tiêu sau này con sẽ đi du học nước nào, được học bổng bao nhiêu. Chính bản thân tôi cũng chẳng dám là liệu mình có làm được điều to tát ấy hay không, nên chẳng dám chất lên lưng con những thứ to tát ấy. Cuộc sống rộng mở lớn, nhiều ngã rẽ, nhiều sự chọn lựa, tôi không đủ khả năng để biết trước đi đường nào sẽ tốt hơn cho con. Tôi cũng không dám tự tin là mình đủ sáng suốt để định hướng. Nhưng tôi hình dung cuộc sống giống như một khu rừng, nơi cây cao bóng cả lẫn những cây dây leo cỏ dại, các loài ăn thịt khổng lồ dũng mãnh lẫn các loài côn trùng nhỏ bé đều có cơ hội được sống, để có thể nương tựa vào nhau mà sống trong xã hội. Chẳng có nghề nghiệp nào là đáng quý hơn nghề nghiệp nào. Người mạnh kẻ yếu đều có thể sống vui, miễn là biết nương tựa vào nhau và sống trọn vẹn với phận sự của mình. Thời còn mới tốt nghiệp đại học, gần nhà tôi có một bà bán dưa. Bà ấy muối dưa rất ngon, rất sạch. Cửa hàng của bà lúc nào cũng gọn gàng ngăn nắp. Tôi mua dưa nhiều đến nỗi thậm chí còn nhớ cả cái ánh sáng trong vắt thường hắt lên nền gạch luôn luôn được lau dọn rất tỉ mỉ. Khách đến mua dưa đông nghìn nghịt.
tôi thường phải đợi rất lâu mới đến lượt mình. Hai mẹ con bà bán dưa tất bật, nhưng mặt mũi lúc nào cũng rất tươi tỉnh, bình thản. Tôi có thể cảm nhận được niềm vui và tự hào ánh lên trong ánh mắt của họ. Khi có bầu bạn lớn, tôi nhờ một bác đến lau nhà. Bác lau sạch tới nỗi tôi rất thán phục. Tôi học được nhiều từ cách bác sắp xếp lần lượt từng công đoạn trước khi lau, cách bác vắt cái khăn, cách bác đưa những nhát chổi trên nền nhà. Có lần nhà tôi đóng cái tủ mới, 9 giờ tối mới xong, đồ đạc ngổn ngang bề bộn, mà tôi lại có bầu bụng to đùng nên khẩn khoản nhờ bác giúp. Tuy bác vừa mới đi làm về, còn đang ăn cơm, nhưng vẫn đạp xe tới dọn dẹp giúp tôi. Sự tận tụy đó khiến cho tôi thật sự quý trọng và biết ơn. Từ khi làm luận án, tôi kết giao với một anh photo. Mỗi lần có tài liệu cần chỉnh sửa, in ấn, chỉ cần gửi email và gọi điện cho anh và hẹn giờ là bất kể lúc nào, dù đêm hôm khuya khoắt hay gấp gáp tới đâu, anh cũng hoàn thành một cách vô cùng cẩn thận. Sau này, bao nhiêu công việc cần photo in ấn, tôi đều tin cậy nhờ anh mà chưa một lần nào không hài lòng. Những con người bình thường đó, tuy họ chẳng làm những công việc thật sang chảnh, chẳng có danh vọng hay quyền lực, nhưng họ đã làm cho cuộc sống vốn dĩ bề bộn nhốn nháo của chúng ta trở nên lấp lánh. Sau này khi con lớn lên, tôi cũng mong con trở thành một người bình thường như thế. Dù con làm bất cứ công việc gì, chỉ cần con làm nó thật trọn vẹn, thật thành tâm, không chỉ vì mưu cầu lợi ích cá nhân mà còn vì mong muốn đem lại một giá trị tốt đẹp nào đó cho người khác. Chắc chắn con sẽ được mọi người quý mến, tin cậy và tôn trọng. Con sẽ cảm nhận được niềm hạnh phúc của một đời sống có ý nghĩa. Ngọn cỏ có niềm vui của ngọn cỏ, niềm vui mỗi sáng sớm được vươn mình lên đón ánh sáng mặt trời. Con chim sâu nhỏ bé cũng có niềm vui của nó, niềm vui mỗi ngày được hót vang lên giọng hót của chính mình. Giọt nước có niềm vui của giọt nước, niềm vui được hòa vào dòng chảy của suối, của sông. Chẳng nhất thiết phải là cây đa cây đề, con voi, con hổ to lớn mới có hạnh phúc. Ngay cả những loài sinh vật tầm thường cũng vẫn có thể yên vui cuộc sống của chúng. Không lẽ những con người bình thường như con trai lại không có đất tồn tại hay sao? Trân trọng giới thiệu đến mọi người truyện ngắn Người mẹ một mắt. Khi còn bé, điều làm tôi căm ghét nhất là mẹ. Người đàn bà chỉ có một mắt. Vì bà làm những công việc tầm thường để kiếm tiền. Vì bà có thể ăn bất kỳ những thứ gì có thể xin được. Dù cho đó là chỉ để dành dụm nuôi tôi ăn học. Dù cho tôi không bao giờ phải làm những việc đó và ăn những thứ đó, nhưng tôi vẫn ghét bà vì tất cả những lý do đó. Một hôm, bà bất ngờ đến trường đợi tôi về cùng. Vừa trông thấy bà, lũ bạn tôi đã cười phá lên. Ha ha ha, tao thấy mẹ mày rồi, mẹ mày chỉ có một mắt. Lúc ấy tôi chỉ ước sao có cái lỗ để chui xuống và muốn bà biến mất khỏi cuộc đời tôi. Tôi vùng vằng bỏ về, không nói tiếng nào. Đến bữa trưa, tôi chẳng thèm động đũa, nhìn thấy bà với một con mắt làm tôi khó chịu. Vì bà mà bạn bè khinh thường tôi, vì bà chỉ có một con mắt. Tôi thốt lên: mẹ chỉ muốn biến con thành trò cười, con ghét mẹ. Rồi chạy ra ngoài và chẳng hề để ý đến cảm xúc của mẹ. Và suốt cả thời thơ ấu, đối với tôi như địa ngục trần gian. Tôi mong sao thoát khỏi căn nhà đó để không liên hệ gì với mẹ nữa. Chính điều đó thúc đẩy tôi học tập. Tôi thành tài, có việc làm và lập gia đình. Và rồi tôi đã đậu vào trường đại học mà tôi mong muốn.
Dĩ nhiên tôi sống riêng và không cho bà biết gì về cuộc sống của tôi. Hàng tháng gửi về cho bà một ít tiền, coi như chu toàn bổn phận. Rồi một ngày, mẹ tôi nhớ cháu và bất ngờ tìm đến nhà tôi. Vừa mở cửa, đứa con gái nhỏ của tôi đã khóc la. Tại sao bà lại đến đây? Tại sao bà làm con tôi sợ hãi? Bà muốn phá hoại cuộc sống của con tôi nữa sao? Tôi lớn tiếng. Mẹ im lặng chỉ nói một câu. Không phải, mẹ chỉ nhớ con nhớ cháu thôi. Mẹ sẽ về, mẹ xin lỗi. Kể từ ngày đó, tôi không thấy mẹ nữa. Rồi ngày họp lớp cụ cũng đến. Ai cũng niềm nở vui vẻ chào hỏi lẫn nhau. Cô lớp trưởng ngày xưa hỏi tôi: giờ mẹ cậu thế nào? Cậu vẫn đang sống với bà ấy chứ? Chắc bà ấy vui lắm khi nhìn thấy cậu thành đạt nhỉ? Tôi lúng túng trả lời những câu hỏi đó, vì sự thật nó không phải thế. Tôi chợt nhớ và ghé về nhà chỉ vì tò mò. Nhưng tôi lại cảm thấy hạnh phúc vì bà ấy đã không bao giờ có thể làm phiền đến tôi nữa. Bà để lại cho tôi một bức thư. Con yêu của mẹ. Mẹ nghĩ cuộc đời mẹ cũng đã quá dài và mẹ sẽ không làm phiền tới con thêm một lần nào nữa. Nhưng có quá tham lam khi mẹ mong con trở lại thăm mẹ dù chỉ một lần. Mẹ nhớ con rất nhiều. Mẹ rất vui khi con đã trưởng thành và thành công trên con đường con đã chọn. Và mẹ sẽ không bao giờ gặp những người con quen, con yêu để con phải xấu hổ vì mẹ nữa. Mẹ xin lỗi con vì mẹ chỉ có một mắt và điều đó làm con xấu hổ với mọi người. Con biết không, khi con còn nhỏ, mẹ đã tìm thấy con ở một gốc cây cuối đường. Lúc đó con bị thương rất nặng và chỉ còn có một mắt. Dường như cái gì đó mẹ nhìn thấy ở con như một gia đình. Bao năm qua đây, mẹ cố gắng tìm ba mẹ thật sự của con, nhưng không có một dấu hiệu nào cả. Là một người mẹ không thể để điều đó xảy ra, không thể đứng nhìn con lớn lên chỉ với một con mắt. Và mẹ đã cho con mắt của mẹ. Và mẹ rất tự hào vì con đã có thể nhìn cả thế giới với con mắt ấy. Mẹ không bao giờ trách những gì con đã làm. Những lúc con cáu gắt mẹ tự nhủ vì đó là nó thương tôi đấy. Mẹ nhớ khi con còn bé và ở bên mẹ, cho dù mẹ hy sinh con mắt của mẹ bán tất cả những thứ mẹ có để chạy chữa cho con, nhưng mẹ rất hạnh phúc vì điều đó. Mẹ nhớ con nhiều, mẹ yêu con lắm. Có lẽ khi con đọc những dòng thư này là lúc mẹ không còn trên thế gian này nữa. Chúc con hạnh phúc và thành công trên con đường con đã chọn, và hãy thay mẹ nhìn cuộc đời bởi đôi mắt của con. Con của mẹ yêu con. 10 câu chuyện nhân văn giữa mẹ và con trai. Trên thế gian này không có điều gì tự nhiên mà xảy đến cả. Đằng sau một đứa trẻ ưu tú là một người mẹ vĩ đại. Họ dùng cây bút đơn giản nhất của mình vẽ nên một nền giáo dục tốt nhất cho con cái. Tương lai tươi đẹp của những đứa trẻ đó thực ra sớm đã được mở ra. Dưới đây là những câu chuyện đối thoại giữa mẹ và con trai, dù trải qua 50 năm nhưng vẫn còn nguyên các giá trị giáo dục. Câu chuyện thứ nhất. Năm 3 tuổi, mẹ dẫn con đi chợ. Con trai muốn mua kem. Mẹ đồng ý rồi, đồng thời nói với con chỉ được chọn một trong hai. Rồi mẹ ra quầy thanh toán xếp hàng trước. Một lúc sau, con trai chạy lại, trong tay cầm 2 chiếc kem có 2 vị khác nhau. Nhõng nhẽo nói: mẹ ơi, cả 2 cái này con đều thích nên con muốn mua cả 2. Mẹ nghiêm khắc nói: người không biết lựa chọn sau cùng không được ăn cái nào hết. Nói xong, người mẹ để lại 2 chiếc kem vào tủ kem rồi theo cậu con trai đang buồn bực về nhà. Kể từ đó trở đi, cậu bé nhỏ đã học được cách lựa chọn và lấy hay bỏ. Câu chuyện thứ hai.
Năm con trai 4 tuổi, mẹ dắt con đi ngồi tàu điện ngầm. Con trai tranh thủ lúc mẹ đang nói chuyện điện thoại, đã mở hộp bánh quy ra ăn ngon lành. Đợi lúc gọi điện xong, người mẹ phát hiện ra trên sàn tàu toàn là vụn bánh. Người mẹ xoa đầu con trai. Con trai, mẹ hỏi con nhé, ngày xưa có một con sói xám lớn, sau khi lên tàu, nó phát hiện ra có 3 chú dê con. Vậy mẹ hỏi con, lúc này còn lại mấy chú dê? Con trai tự tin trả lời, không còn con nào nữa, vì đều bị sói xám ăn mất tiêu rồi. Mẹ, không phải, vẫn còn 3 con, bởi vì trên tàu không được phép ăn uống. Con trai lập tức xấu hổ đáp, vâng, con hiểu rồi. Sau đó, mẹ đưa cho cậu con trai một tờ giấy, bảo cậu cúi xuống lau sạch sàn. Kể từ đó về sau, cậu con trai hiểu được thế nào là cách cư xử nơi công cộng, thông qua cách dạy dỗ dịu dàng của người mẹ. Câu chuyện thứ 3. Năm cậu con trai 5 tuổi, mẹ đưa cậu đi mua hoa quả. Con trai thấy chán nên đã âm thầm cấu mấy quả đào ở cửa hàng bán hoa quả. Tới khi về nhà, cậu mới chia sẻ câu chuyện thú vị này với mẹ. Mẹ nghe xong không nói gì, đưa cậu con trai quay trở lại cửa hàng hoa quả. Quan sát kỹ, người mẹ phát hiện quả thực có những quả đào có vết móng tay của con trai. Người mẹ sau khi giải thích với ông chủ đã mua hết số đào mà con trai cấu. Cậu con trai không hiểu chuyện gì, người mẹ kiên nhẫn giải thích. Chúng ta đã làm hỏng đào của người ta, người khác thấy vậy sẽ không muốn mua. Vì vậy, chúng ta phải chịu trách nhiệm mua hết số đào đó. Mua về rồi thì không được lãng phí, chúng ta nhất định phải ăn hết nó phải không? Quả nhiên sau đó liên tiếp một tuần, ngày 3 bữa, bữa nào cũng tráng miệng với đào. Cậu con trai khổ sở vì ngán. Từ đầu tới cuối, người mẹ không nói ra một câu mắng mỏ nào, nhưng cậu con trai là vô cùng ghi nhớ chuyện này, đồng thời học cách thành thật và nhận trách nhiệm. Câu chuyện thứ 4. Năm 6 tuổi, cậu con trai vào tiểu học. Cậu trai học hành luôn chậm hơn các bạn khác, thường xuyên bị giáo viên phê bình. Con trai về nhà tủi thân nói với mẹ, mẹ ơi, mẹ nói xem có phải con rất ngốc phải không? Mẹ lắc đầu nói, con trai con biết không, cuộc sống cũng giống như đun nước vậy, có những nồi nhỏ nên nước sôi nhanh, nhưng nồi của con to hơn, tự nhiên nước sẽ lâu sôi hơn một chút. Cho nên hiện tại con ở sau các bạn, nó không nói lên điều gì cả, sau này nhất định con sẽ làm tốt hơn. Cậu con trai vừa lau nước mắt vừa gật đầu. Kể từ sau đó, cậu bé không còn nghi ngờ bản thân, nghiêm túc học hành, chăm chỉ và cuối cùng thành tích cũng tiến bộ hơn. Câu chuyện thứ 5. Năm 8 tuổi, có một hôm mẹ dậy sớm đưa con trai đi học. Kết quả trước khi ra khỏi cửa, bỗng nhiên mưa to, gọi xe cũng không được. Người mẹ nhìn ra bên ngoài và nhìn cậu con trai rồi cười nói, con trai, mẹ con mình mạo hiểm một lần nhé. Mẹ mặc áo mưa cho cậu con trai rồi khích lệ cậu, đừng sợ, nắm chặt tay mẹ, con cứ xem như mình đang thực hiện nhiệm vụ, mẹ con mình cùng đi tới đích được không? Hai mẹ con cứ như vậy đi ra ngoài trời mưa, những giọt mưa tí tách bắn vào mặt vào người. Trời mưa buổi sớm hôm đó in sâu vào lòng cậu bé. Kể từ hôm đó về sau, mỗi khi gặp khó khăn, cậu bé đều xem đó là một lần mạo hiểm, trong lòng tràn đầy sự dũng cảm. Câu chuyện số 6. Năm 10 tuổi, cậu con trai trong một lần thi đã nói nhỏ với bạn cùng lớp, bị nghi là chép bài bạn. Cậu bé không thừa nhận, kết quả bị giáo viên gọi phụ huynh tới. Mẹ sau khi tan làm lập tức chạy tới trường. Tới nơi, người mẹ không vội chào giáo viên mà chạy tới chỗ cậu con trai đang bị phạt đứng rước, xoa đầu con rồi nhẹ nhàng nói, mẹ đã nghe chuyện rồi, con nói với mẹ trước, con có chép bài bạn không?
Cậu con trai dụi dụi đôi mắt đỏ hoe nói, mẹ, con thật sự không chép bài bạn. Người mẹ gật đầu, lúc này mới quay sang giáo viên rồi nói, thưa cô, tôi tin con trai mình, con tôi nói không chép bài nghĩa là bé không chép bài. Còn về việc nói chuyện trong lúc thi, tôi sẽ nghiêm khắc phê bình. Nếu không còn chuyện gì nữa, xin phép cô cho tôi đưa con về. Nói xong, người mẹ cúi đầu chào cô giáo, rồi dắt cậu con trai ra về. Trên đường về nhà, cậu con trai nắm chặt tay mẹ. Mẹ ơi, cảm ơn mẹ đã tin con, sau này con sẽ tự giác hơn, nhất định không để mẹ thất vọng đâu. Sau này, bất kể trong chuyện gì, dù là học tập hay làm việc khác, cậu bé luôn nghiêm túc và tự giác kỷ luật hơn. Cậu bé không muốn phụ sự tin tưởng vô điều kiện của mẹ mình. Câu chuyện thứ 7. Năm 12 tuổi, thành tích ngày càng tốt, con trai ngày một háo thắng hơn. Một buổi tối, trước kỳ thi giữa kỳ, con trai đi đi lại lại giữa phòng khách. Con trai, mẹ ơi, mẹ nói xem, nếu lần này con thi không tốt thì phải làm sao? Để mẹ nghĩ xem, như này đi, nếu con không lọt top 10, mẹ sẽ mời con ăn pizza hết. Vì sao vậy? Chúc mừng con mở khóa, được một trải nghiệm mới trong cuộc sống. Con trai dở khóc dở cười, nhưng tâm lý cũng vì vậy mà thoải mái hơn. Kỳ thi tới, cậu bé phát huy ổn định, đạt được kết quả không tồi. Cũng bắt đầu từ lần đó, cậu con trai dần hiểu ra, thực ra thất bại một lần cũng chẳng sao, chẳng qua cũng chỉ là một lần trải nghiệm mà thôi. Hơn nữa, bất kể mình có thành công hay thất bại, người thân xung quanh vẫn luôn thương yêu mến mình. Câu chuyện thứ 8. Năm con trai 11 tuổi, lên cấp 2, nghỉ hè được về nhà vì con học nội trú. Cậu bé về tới nhà, kinh ngạc phát hiện mẹ không dọn phòng, giặt quần áo cho mình nữa. Cậu có để giày bẩn bên bể cá, mẹ cũng xem như không thấy. Có lần cậu bé đi chơi về khá muộn, phát hiện ra vẫn chưa ai nấu cơm nên đã gọi mẹ làm cơm. Mẹ hỏi lại, mẹ cũng rất mệt, ngày nào mẹ cũng vẫn phải làm việc, sao con không phụ mẹ nấu cơm? Cậu con trai im lặng, chỉ đành tự mình nấu cơm. Cả một kỳ nghỉ hè, cậu con trai học cách nấu cơm hơn 10 món ăn, dần dần cũng trở nên gọn gàng, độc lập và có ý thức hơn. Trong cả quá trình ấy, cậu cũng dần ý thức được sự vất vả của ba mẹ, thực sự hiểu thế nào là cảm thông và biết ơn. Cuộc đối thoại kinh điển giữa mẹ và con trai, giá trị giáo dục con cái còn nóng hổi dù đã tới 50 năm. Câu chuyện thứ 9. Năm 15 tuổi, con trai lên cấp 3, bắt đầu yêu đương với bạn nữ cùng lớp. Chủ nhiệm gọi điện về nói tình hình với phụ huynh, người mẹ bình tĩnh nhận điện thoại. Nửa tháng sau, vẫn không nhắc chuyện này với con trai. Cậu con trai bất an, cuối cùng không nhịn được hỏi mẹ, mẹ, vì sao mẹ không giống ba mẹ khác, đánh gãy chân con? Mẹ cười nói, con trai mẹ là một người có trách nhiệm, cái này mẹ rất rõ, mẹ tin con là sẽ không vì chuyện yêu đương mà lơ là chuyện học tập. Con trai vô cùng cảm động khi nghe mẹ nói thế. Nhưng mà mẹ có một vấn đề muốn hỏi con muốn bên cô bạn đó tạm thời hay muốn yêu nhau lâu dài? Con trai đỏ mặt, tất nhiên là con muốn bên bạn ấy lâu dài. Mẹ gật đầu, được, muốn bên bạn ấy lâu dài, vậy con phải cho bạn ấy một cái mái nhà, cho bạn ấy một tương lai, vì vậy con bắt buộc phải nỗ lực thì mới có được. Cậu con trai dứt khoát gật đầu. Kết quả, con trai không những không lơ là học hành mà còn học được trách nhiệm của một người đàn ông. Câu chuyện thứ 10. 18 tuổi, con trai thi đại học, cậu bé vẫn phát huy như bình thường, còn đứng thứ 3 khối A trong buổi thi thử của trường. Buổi tối, cả nhà cùng ngồi lại bàn về nguyện vọng thi đại học. Mỗi người đều đưa ra một mong muốn của mình. Mẹ,
Đại học tài chính, trường giỏi, gần nhà, sau này dễ kiếm việc. Bố chọn trường top 5, chuyên ngành được chọn tuy ít hơn nhưng trường có tiếng. Con trai, trường giỏi, có chuyên ngành mình thích, hơn nữa cũng gần trường đại học mà bạn gái muốn đăng ký. Nhà 3 người, mỗi người một ý kiến. Sau cùng người mẹ nói, thế này đi, gia đình mình dân chủ, mẹ nghe con trai mẹ, thế là 2 tháng 1, vậy thì nghe theo nguyện vọng của con trai. Cậu con trai nhìn mẹ, nước mắt bất chợt giọt rơi xuống. Ngày nhận được giấy báo nhập học, không ít hàng xóm đều tới chúc mừng. Cậu con trai trước mặt mọi người cúi đầu xuống nói với mẹ, mẹ ơi, cảm ơn mẹ, nếu không có sự dẫn dắt của mẹ suốt bao nhiêu năm, con sẽ không có được ngày hôm nay. Có một câu nói, mẹ là màu sắc đậm và rất khó phai nhất trong cuộc đời con cái, lại càng là người lái đò thầm lặng của con. Mỗi một câu nói của mẹ, mỗi một hành động của mẹ đều giống như giọt nước pha lê, từ từ để lộ những dấu ấn độc đáo trong quá trình trưởng thành của đứa trẻ. Có được người mẹ hiểu biết, khôn ngoan, nhìn xa trông rộng là điều may mắn của một đứa trẻ. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã lắng nghe những câu chuyện ngắn. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới mỗi ngày. Xin chào.